Put something underneath your feet. You're draining your chi. It's draining your chi without insulation. When you meditate, morning everyone. When you meditate, what's happening when you're building up your chi? Thiền quý vị đang tụ cái khí lại. That's what happens naturally. Every time you meditate, your chi builds up around your navel. Mỗi lần quý vị thiền, khí nó tụ lại là cái đan điền quý vị, nó có rung quý vị. And that's why you should be smarter and try to avoid the chi from draining out of you. Quý vị thiền khôn ngoan và biết tránh cái khí nó bị tuột ra. Okay, so the chi when you meditate have enough insulation around you. Nên ngồi thiền avoid direct contact with the ground or the walls. Ngồi thiền này né ngồi trên cái chỗ trống như đá hay là tường. It's best to sit on something to insulate yourself on the ground. Ngồi nên tránh ngồi sát trên đất, nên cái thả một cái gì đó để cho nó tránh cái sự đụng chạm thẳng. And so, for example, you sit and you have barefoot like that against the ground. Nhà ngồi chân không như vậy nữa. All you do is now all the chi you build up is going to drain out very quickly. Cái chân không mà ngồi như vậy á, thì khi mở thiền xong á, thì ban những cái khí á, nó bị tứ lớp ra ngay lập tức. Thành ra so you really undo it very quickly all your meditation practice. Cái việc làm như vậy là phá hết tất cả những cái lợi ích mà quý vị mới thiền xong. Okay, so pay attention, be smart about it. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, that's enough for today then. Như vậy đã đủ rồi. No? This week is a week of Thanksgiving. Tuần này tuần của, we'll be celebrating Thanksgiving within a week. And I don't know you're going to have time next weekend to come and meditate. Không biết tuần sau quý vị có thời giờ không để mà tới thiền. Because I imagine that the weekend you want to spend time with your family. Weekend sau chắc là tuần tới cuối tuần chắc quý vị cũng bỏ thời giờ để mà với gia đình, người thân yêu. So I like to speak a few words about Thanksgiving. Ngày hôm nay thầy muốn dùng cơ hội để nói một vài câu về cái lễ tạ ơn này. I'm very grateful to all the support that we received the last 10 years of teaching Chan. Thầy rất là cảm ơn cái sự giúp đỡ sự ủng hộ của rất nhiều người vì đã dạy được thiền 10 năm. It's been 10 years now, over 10 years of teaching Chan. Dạy thiền 10 năm rồi. I first started in Long Beach at my brother's living room. Bắt đầu dạy cách đây 10 năm ở cái phòng khách của người em ở Long Beach. And I was curious. Thầy tò mò lắm. My first student was my neighbor who's 73 years old. Hồi đó học trò đầu tiên của thầy là một cái người láng giềng 73 tuổi. He practiced transcendental meditation for 10-20 years. Ông luyện thiền 10-20 năm rồi, thiền transcendental meditation. He used to fly to India to stay in ashram for 2 or 3 months at a time. Từ trước ông thường bay qua Ấn Độ ở trong cái ashram, cái thiền viện người Ấn Độ giáo cả 2-3 tháng to learn meditation.
And so he came around to learn meditation from me out of curiosity. Qua học thiền người ta tò mò chơi vậy thôi. And you wouldn't believe it. For people who meditated for 10 years or more, vì tưởng tượng một người đã thiền hơn 10 năm trời, and he didn't even know how to sit properly, mà không biết ngồi thiền cái tư thế cho nó đúng. Okay. He was not able to get into half lotus, không vào được bán già luôn nữa. And after practicing with us, with me for about a year and a half, he was able to sit in half lotus. Sau khi luyện với thầy 1 năm rưỡi, thì ông thành vào ngồi được bán già. And both his feet are flat. Hai cái chân nó đều đụng đất. Okay. So very humble beginnings, and now you don't realize it, but 2 years ago I almost quit. Thầy không biết, quý vị không biết, 3 năm trước thầy suýt bỏ cuộc rồi. So I was down to 1 or 2 students per meditation session. Lúc đó dạy thiền có 1-2 học trò tới thôi. And actually 3, but 2 of them were my Lap-Phong disciples. Đó thì ra có 3 người tới, thì ra có hai người là người xuất gia, còn người là người tại gia. And so now all of a sudden so many of you come. Bây giờ tự nhiên có nhiều người tới. I used to be curious about my first curiosity when I started teaching chant. Cái thầy thắc mắc mà tò mò đầu tiên đó, khi bắt đầu dạy thiền là whether I could teach you how to progress when you meditate quickly. Thì tò mò đầu tiên là không biết mình có thể giúp cái vị tiến bộ lẹ khi mà thiền là không. Because I'm very impatient as a person. Believe it or not, I'm a chant teacher and yet I'm very impatient. Mặc dù thầy là người thiền sư thì dạy thiền, nhưng đều rất là thiếu kiên nhẫn. Because when I do something, I need to have a goal. I need to know how far along, how well I'm progressing against my goal, towards my goal. Very Americanized chant, if you will. Thì thầy theo cái phong tục người Tây phương á, làm gì có mục tiêu cái đã. Có mục tiêu rồi mình quay từ mình đang tới mục tiêu nó lẹ là chậm, nó ra sao. Okay? And so I was curious, if I don't spend time teaching people to meditate at all, nếu như bỏ thì dạy cái vị thiền, I want to make sure you're progressing. I'm helping you progress. If not, I'll be wasting my time and your time. Nếu mà thầy dạy thiền quý vị mà không giúp quý vị tiến bộ được, thì thầy chỉ phí thời giờ của thầy và chỉ phí thời giờ của quý vị thôi. Okay. Very anti-American. That's not be a good use of people's time. Phí thời giờ. So that's why I taught my first student. He progressed very quickly, as a matter of fact. And dạy cái ông học trò đầu tiên tiến bộ rất là này. Within 3 years, ngồi trong 3 năm, he reached seventh samadhi. Ngồi trong 3 năm, ông đạt tới được thất định. To give you an idea what that means, this class is 9th level samadhi. Cái lớp này là lớp cửu định. So he's only 2 levels away from graduation. Ông chỉ còn 2 lớp, 2 nấc nữa là học xong cái lớp này. It turns out it's not as simple as you think. Thì ra nó không dễ như cái vị tưởng đâu. From 7 to 8 is very hard. Từ thất định cho tới bát định nó khó lắm. Level of 8th level samadhi, bát định is a level of the Hindus. Đó là mấy cái vị yogi đó, mấy người Ấn Độ giáo đó.
they are considered the transcendental teachers of India. Họ là những cái vị bậc thầy rất quý trọng ở bên Ấn Độ. And from 8 to 9, từ 8 tới 9, it's virtually impossible. It's very, very difficult. Từ 8 tới 9 nó còn khó hơn nhiều nữa. Okay. But anyway, I did my first student a disservice. Thầy công nhận thầy khi dạy người học trò đầu tiên, thầy dạy trật. Because I emphasized too much on progress and not the ultimate purpose of chant. Thầy dạy ông chú trọng nhiều quá cái tiến bộ mà không chú trọng tới cái căn bản của cái thiền. Cái mục tiêu của thiền là cái gì? Okay. So as a result, he progressed very quickly. He surpassed his teachers and so on. Ông đang tiến bộ lẹ quá mà ông hơn những thầy của ông nữa. And then when you get to a higher level, it's very difficult to teach you. Càng ngày càng cao càng khó dạy cái gì. Okay, you don't listen anymore. Càng ngày càng lên cao càng dạy cái gì không nhớ lời. Okay, and you can example cho thầy cho cái ví dụ. What happened? Oh, this young lady here. See her? She's in Samadhi again. This one right there, the one who dresses funny. Nó bà cụ này, see, bà đang nhập định nữa luôn. That's how she is. Ngồi đâu nhập định đấy bây giờ. Nowadays she enters Samadhi wherever she sits. Look at her. I don't think she's dead. Don't try to cremate her or put her in a coffin, okay? She's still alive. Okay, cái gì đừng có tưởng lầm, tưởng bà chết đó, nhưng bà thì các bạn nhập định thôi á. When she first came to the temple, she was in third dhyana. Lúc mà bà mới tới chùa, bà cụ này bà tam thiền. And most of the teachers out there are about third dhyana. Tam thiền là nó đi tới gặp chùa nào mấy thầy mà bà cô nói gì là không nghe lời, tại ngang ngửa nhau. So when you try to talk, they try to teach her and say, you and I are the same level. So I'm not impressed. Okay? Cùng sức nhau thì nói không có tin, không nghe lời nhau. That's how difficult it is to teach. Imagine you go to 4th dhyana and 5th samadhi, 6th, 7th samadhi. It takes a lot more to teach you. Thì tới trình độ mà tứ thiền cho tới ngũ định, lục định, thất định, bát định, càng ngày càng khó dạy cái gì. So for example, if the yogis who are 8th level samadhi, những cái vị yoga đó, thầy guru đó, mà bát định tới đây vào đây học thiền, it's very difficult to teach them. Dạy họ khó lắm. Because they lack the fundamentals, so thiếu căn bản. Okay. Similarly, same fashion, you take the 8th, the 9th level samadhi cũng tương tự như vậy. Một cái vị mà cửu định, okay, it's even virtually impossible to help them change course. Cửu định rồi á, mà biểu họ đổi cái phương hướng, đổi không được, nó khó quá đi. It takes lifetimes now to help them change. That's how difficult it is. Tới càng ngày càng cao, như cái cửu định đó, muốn khiến họ thay đổi đó, thì nhiều khi phải tốn nhiều kiếp mới họ thay đổi thôi. Okay. So now I teach chant differently. Như thầy thiền dạy thiền khác. How differently? Because it's more consistent with the way chant has been taught by my teacher. Nó thích hợp với cái tinh thần về thiền của ân sư của thầy, ngài Thiền Hoa, Venerable Shen Hoa, whose picture is right behind me right here. Chinese monk, thiền sư người Tàu. He's a patriarch of a Chan lineage called Wei Yan. Đây là một cái thiền sư tổ sư của cái dòng Quy Ngữ. And so 100% of what I teach you comes from him. That's why I'm very grateful to him.
for knowledge and the skills that I acquired that he gave me in order to help you. Thầy muốn tỏ lòng biết ơn với Ngài Tiến Hóa đã dạy thiền cho thầy. Tất cả thầy biết là dạy cái gì đó thì tới cửu định, lớp cửu định này là hoàn toàn từ Ngài Tiến Hóa tới. Okay. It's not until you go beyond ninth, way beyond ninth, that's when there's more that's a little bit beyond what Master Hsien Hoa even transmitted to his disciples. Quá cái cửu định càng xa hơn nữa, trình độ rất cao thì nó quá cái trình độ, cái tầm tốc mà Ngài Tiến Hóa dạy cho đệ tử Ngài. Why is that? Because his disciples did not, he only had 50 years. Ngài có 50 năm thôi để dạy thiền. And in 50 years, his disciples reached incredible heights. Rồi trong 50 năm Ngài dạy ở xứ Mỹ này á, thì đệ tử của Ngài đạt trình độ cực kỳ cao. Way beyond, is just inconceivable. How gifted, how talented his students are. Đệ tử Ngài Tiến Hóa rất là giỏi. And it's a lot more they need to learn that he didn't have, if he were to teach them, they wouldn't be able to understand it. Mặc dù như vậy, nếu Ngài tiếp tục dạy trình độ Ngài biết thì đệ tử Ngài không thể nào hiểu được. So in 50 years, it's just not enough time to teach Chan. 50 năm không đủ để mà dạy thiền. Okay? It's just not enough. So all we can do is teach you and help you build the proper foundation so that you don't stop. Thành cái dạy thiền, tinh thần dạy thiền, this is the spirit of teaching meditation, by the way. Đây là tinh thần dạy thiền, là dạy quý vị để giúp quý vị gây dựng cái nền tảng để quý vị có thể đi rất là xa mà không muốn ngừng lại. Okay. So my first disciple, this first student and second disciple is that he stopped too soon. Là cái sự lỗi lầm của thầy dạy học trò thầy đầu tiên đó, là không dạy đúng, thành ông ngừng lại hơi sớm. Because he's now in his 80s and should I have taught him properly, I would have taught him more about the Pure Land. Nếu mà thầy dạy đúng thì thầy dạy thêm về cái trình độ. Because the objective of Chan is what? Thành ra dạy thiền nó làm cái gì? The objective of teaching Chan, I will put it phrasing in my way, Americanized way. Cách thầy muốn dạy gì quý vị biết là cách dạy thiền, mục tiêu dạy thiền là gì? Nói về dùng theo cái ngôn ngữ của thời đại mới. The Chan masters teach us Chan in order to help us become enlightened. Các vị thiền sư dạy chúng ta thiền để giúp chúng ta đắc giác ngộ. That's it. You know what enlightenment is? Cái vị biết thì giác ngộ là gì không? Of course not. None of you is enlightened. Or am I? Anyone enlightened? Raise your hands, please. There you go. One person is enlightened. Very good. Okay. What is enlightenment then? None of it knows. Okay. Yeah. And we can't explain it to you either. Giác ngộ, không ai biết giác ngộ là gì hết nữa. Mà cũng không thể nào giảng dễ cho quý vị biết giác ngộ là cái gì. Okay. So far so good. So to me, it makes no sense to talk about enlightenment. Đối với thầy nói là giác ngộ nó good until you're ready. Cho tới khi quý vị có đủ trình độ mà hiểu giác ngộ thì nói giác ngộ. So I teach Chan in order to help you acquire wisdom. Thầy dạy thiền để giúp quý vị khai mở trí huệ.
And along the way, trong cái đường đó đó, as you acquire wisdom, mà khi quý vị mở trí huệ đó, then you naturally become kinder and more compassionate. Khi quý vị trong cái đường mà mở trí huệ đó, quý vị tự động sẽ từ bi hơn. Look at this lady, she's totally in samadhi. She is ignoring my lecture totally. Isn't that cool? Cũng hay dễ sợ. You know how many blessings it takes to be able to be like that? Quý vị biết bao nhiêu phước nó làm được như vậy không? She's totally unafflicted, không bị phiền não gì hết. Think about it. You're free from suffering, không còn khổ. At least temporarily. Wisdom. Why wisdom? Trí huệ để làm cái gì? To help you solve your problems better. Okay. Trí huệ để giúp quý vị giải quyết vấn đề của mình hữu hiệu hơn. Okay. What problem you have? Quý vị có vấn đề gì? I was driving the last few days around running errands. Thì lái xe là mấy ngày để lái xe lăng nhăng ngoài đường. I noticed on how pervasive it is. Thấy vấn đề nó rất là thông thường. Okay? That all of you have. Tất cả quý vị có vấn đề này. What is it? Anyone know what problem you have? All you share the same problem? Tất cả quý vị có cùng một vấn đề hết. What is it? Desire. Okay. Yes. Ham muốn. Yes. Ham dục. Yes. Dục vọng. What else? Anger. Okay. Nổi giận. Yes. What else? Yes. Intuition? That's not a problem. It could be very, very constructive. Anxiety? Lo lắng. Yes. Stress. Stress. Who's not stressed out? Raise your hands, please. Ai không bị căng thẳng tinh thần? The enlightened one. The one who's enlightened is not stressed out. Only enlightened people are not stressed out. Okay, những cái người giác ngộ mới không bị căng thẳng tinh thần. As long as you feel you have any stress at all, you're not enlightened yet. Okay, that's why I talk about not enlightenment. I don't talk about enlightenment. I talk about non-enlightenment. Về không nói về giác ngộ, chỉ nói về không giác ngộ thôi. Okay, anyone not stressed out, raise your hands, please. Yeah, but you stress out sometimes during the week, huh? Yes, during the day. Yes. It's because you lack wisdom. Cái bị căng thẳng tinh thần là tại vì thiếu cái trí huệ. You don't know how to deal with your life. You enable the outside world to stress you out. Okay. Cái vì thiếu trí huệ thành không biết, thành để cái thế giới bên ngoài nó đàn áp quý vị, nó khiến quý vị căng thẳng tinh thần. Yes or no? You really are at a loss on how to deal with the pressure, outside pressure. Quý vị không biết làm sao mà đối phó với cái áp lực bên ngoài tới. Yes? What about inner pressure? Còn cái áp lực bên trong là sao? We talked about desire, about anger, okay? Áp lực bên trong là mình nói về cái dục vọng của mình, về cái sân hận của mình. What else is there, comes from the inside? Pain? Worriness. Yes, pain, worries. What about something very fundamental? Delusion. Yes. But that's a little bit difficult to deal with. Even enlightened people have some of their own delusions, you know that? So that's why it's difficult. Has not touched that yet until you're ready, until you're enlightened. Yes, anyone? Self-doubt. Self-doubt, yes. What about something so fundamental? Rất là căn bản. What about illness?
Don't you worry about illness? Does anyone have illness? Everyone? Me too. Who's not ill? Raise your hands. Có ai không bệnh không? It's so fundamental to your life. You're this young man. Do you think you're ill or not? You have illness. You have pain. Pain is not illness. Illness is what killed you, slowly or quickly. No illness. There you go. Bệnh là cái nó đang giết mình. Illness is what the proof that we are dying. Okay? Nothing we can do about it. Cái bệnh nó đang giết mình từ từ. It's killing us. And most of us are not even aware of the physical illness we have. Am I correct? I know I have a lot of physical problems I am not aware of, let alone doctors. Okay? If I'm not aware of them, I assure you my doctors does not know. Nếu mình bị cái việc không biết cái bệnh của vị thì chắc chắn bác sĩ cái việc không biết không được nữa. I guarantee it. Okay? What about mental illness? Bệnh tinh thần là sao? Yes? They're even worse than physical illness. Cái bệnh tinh thần nó còn tệ hơn là bệnh cái cơ thể cái vị này. Okay? So, when you do chant, you learn how to deal with these problems, your physical illness as well as your mental illness. Nên quý vị luyện thiền, nên quý vị đang học cái cách để mà đối phó với cái bệnh của cái thân và cái bệnh của cái tâm. Yes? So for example, ví dụ one of my students, she's not here today. We talked about it. It happened this week. So that's why the prior 3 days nó xảy ra rồi trong 3 ngày trước. So it's recent. It's off the press. She had a problem. Có một vấn đề. The face is numb. Okay, this part is numb. Cái mặt nó bị tê. And it starts twitching. Nó giật. Okay. It happened last week. Okay. So last Saturday, tuần trước bắt đầu nó tê và nó giật. Okay. So I told her, she said, what can I do? Nên hỏi thầy là mặt nó giật, nó tê mà còn giật nữa. And it's something that you usually could go see acupuncturist. Thường trường hợp như vậy cái vị tới gặp châm cứu because it's very good. Okay. Acupuncture would do a good job with dealing with that. Okay. Thường những cái đó những vị tới châm cứu nó tốt. Instead of taking medication and stuff like that, acupuncture is more localized. Cái châm cứu nó đối phó cái vấn đề nó local. What's local? Anyway, những vấn đề nó dễ hơn. And so, but we monks have different methods. Để chúng tôi đã có phương pháp. I told her to go and recite the mantras that heals illness. Chúng tôi có phương pháp là tụng cái thần chú để mà chữa bệnh. So she will recite it, and the numbness and the pain and the twitching would stop. Tụng chú một cái thì nó hết tê và nó hết giật. Okay. But as soon as she stopped reciting the mantra, it came back. Đều ngừng một cái thì nó trở lại. Okay. So a few days ago, I told her to go and meditate the whole day. And mấy ngày trước thầy biểu cô ngồi thiền cả ngày luôn. Okay.
And so after sitting for 10 days, for 10 hours, excuse me, not 10 days, yeah. Not there yet. Ngồi 10 tiếng đồng hồ, the problem went away. Ngồi 10 tiếng xong là hết chữa nó xong bệnh ngay lập tức. Okay. And so immediately she texted me and said, "Can I come back to the temple?" 10 tiếng xong đó là con có thể trở về chùa được chưa? And I said, no, continue to sit. Thì nói khoan về đó, ngồi tiếp đi. And the reason being that this problem is fixed. Vấn đề là tại sao? Thì nói không nên về. Tại vì cái đó vấn đề mới chữa xong cái chỗ này thôi. But I wanted her to continue to uproot the cause of that problem. It's much deeper. This is a symptom. Cái này á, cái chỗ nó dịch cái tên này chỉ là cái triệu chứng thôi. This is what acupuncturists and doctors deal with. Okay? Bác sĩ thầy châm cứu chỉ đối phó cái này thôi. They cannot deal with the root cause of the problem. Không thể nào mà đối phó được cái nguyên nhân của nó. Meditation can do that. Cái thiền có thể làm được. So she sat for 2 more days. Okay, and that should take care of a good chunk of it already. Ngồi như vậy nó chữa xong khá lớn. It will come back, then nó sẽ trở lại. I told her. Okay. This can heal physical illness. Thành cái thiền nó có thể chữa bệnh quý vị được. Okay, that's a fact. It's proven time and time again. Cái này là rất là thông thường. So if you're ill, you have any physical illness, you have to meditate because that's the best way. Thành nếu quý vị có những cái bệnh mà cơ thể thân bị bệnh đó, phải thiền. Okay, you meditate. The more skilled you are at meditation, the healthier you become. Quý vị càng trung công phu thiền càng cao chừng nào thì cái cơ thể nó càng ngày nó càng khỏe mạnh chừng đấy. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. During the meditation, when you have to go to the restroom, or can you go anyways? We were joking about that. I'm not sure I can tell you about our jokes because it's a little bit private. Hỏi là nếu mình mất tiền là có cần đi phòng tắm hay sao? Questions. When you meditate, what if you need to go to the restroom? It happened to me too. When I first learned meditation, practice meditation, đầu thiền như vậy, I always prepare to sit for a long time. Thầy tính là ngồi rất lâu. And 2 hours into the sit, I realized I needed to go. Và thầy cứ mới khám phá mình phải cần đi vào phòng tắm. And at the time, I was telling people I'm going to sit for 10 hours or more. Hồi đó có nhiều nói nhiều người là mình đừng ngồi 10 tiếng rồi. And now I stand up after 2 hours. Wow, we're too embarrassing. Nói là khoe người ta mình sắp ngồi 10 tiếng, mà 2 tiếng rồi mình đứng dậy thì người ta cười mình chết. So I decided to continue to sit. Thầy cứ đừng ngồi 10 tiếng. And boy, did it hurt. Nó khó chịu, nó khổ dễ sợ. And then after and then not only do you feel like the urge to go, không phải mình phải đi không? And then when you have that urge, the legs hurt a lot more as well. Mình càng nghĩ chân nó càng đau hơn thường lệ nữa. So you have double jeopardy. Okay, nó khổ.
So I hung on for about 16 hours. Tôi ngồi đi 16 tiếng đồng hồ luôn. So I don't recommend other people thầy làm như vậy, thầy khuyên quý vị làm như vậy. So the question, yes, you should go and to the restroom. I don't want to be sued. Thầy trả lời không ván cắt là lúc cần đi phòng tắm nên đi phòng tắm, đừng có kiện thầy. Thôi kiện thầy tội nghiệp. Yes. The reason I ask is because when you get itchy, right place, and you don't do it, it goes away. Yes. I think this will go away too, the urge to go. It will go away. That's true. Okay. It depends. Depends how on the nature of the need. Tôi nói là nói là chàng nhứa nó có thể tự động nó sẽ mà nó bớt đi, nhưng đều thành ra cái cần đi phòng tắm này nó cũng thể mà qua, thì nó tùy cái trình độ với cái trường hợp mỗi người. For example, if you need to go, I apologize for the bowel movements, okay? I need to be precise, nói rõ ràng, đại tiện á, okay? Bowel movements, okay? You can hold, okay? Cả những cái đại tiện, cái vị kèm lại được, because when you hold, actually, I am becoming gross, lady, so I apologize, but this is very factual. These are the facts. Cái này nói nó hơi chi tiết một tí, xin lỗi quý vị trước. Because when you need to go your bowel movements and you hold, what happens is you pass gas. Okay, so actually now the chi disintegrates the poison back there. Does it make sense to you? Tại vì cái đại tiện á, khi bị mình kèm nó lại thì cái khí cái vị á, nó phá tan cái đó, thì tự động nó biến thành hơi. See, your chi will get rid of those, will attack the poison inside of you, and that will become gas. And you go, and that's why I apologize again. When we practice our Chan Chi, okay, after about a while, thầy xin lỗi trước. Thành những đôi khi mà làm thiền thất á, you come 10 hour Chan Chi, and I'm warning you, don't be grossed out. Quý vị đừng some of you, and I apologize. It's pretty funny to me every time I talk about it. Can you do them? Like I was doing Chan Chi when I first practiced Chan Chi, bắt đầu tập thiền thất. We were doing at Long Beach Monastery, ở đằng chùa Long Beach. There a bunch of young shamans and myself, mấy đứa sa nhi ngồi với thầy. After a few days, we all going left and right. It's like a symphony. Okay, that's natural. Okay, nó rất là tự nhiên. So for us over there, okay, so yes, you can hold and it will take care of itself. The difficult part is the urine. You can't get rid of it. Okay, cái khó là cái nước. Okay. I don't know any Chan technology to get rid of it yet. I chưa biết có phương pháp thiền nào làm nó tiêu được. Okay, so that's the difficult part. Okay, so usually, so when you meditate, then don't drink don't take too much fluid. And lúc thiền bớt uống. Okay, because the fluid is very difficult to get rid of. Cái nước nó khó lắm. Okay. And we have a joke about it this the past week with my students. I can't tell you about it. Anyway, does it help? Yeah. Okay, right. But it's true that if you at a higher level, you're able to sit there and none of this will bother you. Tới trình độ cao rồi, even the bowel movements and the urine is not going to bother you. Okay, không có gì hết.
That's why people, the advanced practitioners, they can enter samadhi for months, for years. Mấy cái ngày thiền sư có thể nhập định, có thể cả tuần, cả tháng, cả năm luôn. Okay. You don't need to go anymore. Không cần đi. Okay. You can do that because you're in samadhi. Lúc quý vị nhập định đó, quý vị được. You're impervious to anything, to everything. Lúc quý vị nhập định, không có cái gì mà quý vị nó có thể làm phiền quý vị được. Okay. All these urges are no longer, has no effect on you. Okay. And then there is mental illness. Có cái bệnh thần, bệnh tâm bệnh. Okay. Now that's much more difficult to deal with. Cái tâm bệnh nó khó hơn. Why is that? Tại sao tâm bệnh nó khó đối phó hơn? Because they pull your strings. You don't even know it. Tại vì cái vị tâm bệnh là nó giật dây cái vị không biết. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, I know people have questions. How do you know when you reach the next samadhi? How do you know you had that breakthrough? You don't. Not until you get the 9th level samadhi, then when you reach 9th level. Now below that, you don't know. Can you skip levels or like just kind of go straight there? No, it's no such thing as skipping levels. Where you just feel the enlightenment and you just like, what is this? You just embrace it for the most part and try to engage it somehow. No, it's not like the way you think. Not like that at all. Okay? I don't quite know how to explain it to you, except to tell you you're very far away from it, so there's no point in worrying about it. In order for you to get there, you need to resolve a lot of issues, a lot of problems. You resolve a lot of obstructions. That's where the wisdom comes from. The wisdom is acquired from learning to solve your problems. Wisdom comes at a price. You have to face problems and learn how to solve them. That's why you become wiser. You have no problems, your wisdom will not increase. Does it make sense? Cái trí huệ, ông này hỏi những cái mà nó chi tiết quá mà thầy giảng nghĩa không được. Thầy muốn giảng nghĩa tại nó tốn thì giờ quá. Để thầy cho nó giảng gì nó là cái trình độ ông còn chưa lo những cái vấn đề mà giác ngộ, nó còn xa vời, nó còn cao quá. Cái quan trọng nhất là cái vị phải học giải quyết những cái vấn đề, những cái chướng ngại khi cái vị thiền. Tại vì cái trí huệ nó chỉ mở ra tại vì cái vị hiểu cách giải quyết. Nếu không hiểu cách giải quyết thì không có mở trí huệ được. Ok. Thành ra mỗi cái quá trình, mỗi cái trình độ phải có những vấn đề khác nhau, phải học cách giải quyết. So each level, okay, each level, in order to go to the next level, bất cứ trình độ nào tới trình độ tiếp sau á, you need to learn how to solve what's stopping you from getting there. Vì ở trình độ này muốn tiến bộ thì phải biết giải quyết là cái gì nó đang cản trở quý vị không cho quý vị tiến bộ được. That's wisdom. Cái đó là trí huệ. Is that clear? Yeah, but what is it like? What are you looking for? Each level is different. Yeah. Mỗi trình độ nó mỗi khác. And at your level right now, below 9th, you don't know what it is. You cannot recognize it. Dưới trình độ với quý vị, trình độ dưới 9 cửu định, quý vị không nhận ra được cái cảnh giới quý vị, trình độ quý vị, thành nói không được. Okay? So that's when you need the proper fundamentals. Thành quý vị phải biết cái căn bản đúng. So far so good. Okay? The proper foundation will make sure you can progress. Can help you build like a foundation of a building. The bigger, the stronger the foundation, the higher you can build. Okay? Giống như cái nền tảng của cái nhà vậy đó, cái móng của cái nhà vậy.
Cái vị cần cái móng cho nó tốt á, thì cái vị xây nhà nó càng cao mới được. Okay. So that's why the foundation is critical. Thành cái nền móng rất quan trọng. My master, his level was so high. Cái trình độ của thầy, của sư phụ thầy nó cao quá. So what he taught me is that foundation. Thành ngài dạy ngài cái nền tảng đó. You see that? So even though this lifetime I may not be able to reach his level, okay? Như cái kiếp này chưa chắc thầy đạt cái trình độ của ngài. Nhưng but he helped me build the foundation already. Cái móng nó có rồi. Okay? That's what's important. That's what you need to worry about. Thành lúc mình thiền mình chú ý cái đó. So that's why we teach you about the posture. Thành chúng tôi có dạy cái gì là cái tư thế ngồi. That's a part of your foundation. Đó là cái căn bản của cái nền móng của quý vị. Okay? And then you learn how to avoid pitfalls. Rồi là học những cách mà mình tránh mình bị lạc đường. Okay? You fall off. Okay? So there are lots of things that you learn. And you learn all those things as you practice, you naturally will progress. Và quý vị đứng cái căn bản thì tự động quý vị sẽ tiến bộ. Okay? Yes. When you're progressing through the dhyanas, is it easy to fall back, or do you keep the level that you've been? Okay, good question. Câu hỏi là khi quý vị tiến bộ là mình có thể thụt lùi hay là mình giữ được cái đó? What do you think? You keep going up? No, I think you have to focus every day and you keep going up. If you don't do it, so you keep going up. Nếu như mà không tiếp làm á thì sẽ thụt lùi. You don't keep it up, you regress. I don't know. It's not written in any books. Why do you keep asking questions that is not written anywhere? Tại sao ông hỏi những câu hỏi muốn sách là biên hết? Huh? You know, I spent years worrying about that too. I said, I work so hard, and can I take a break? Can I go on vacation? Bây giờ thì nhiều năm tư mà lo đó, mình bỏ bê bao nhiêu năm trời để mà đi nghỉ hè một cái mất hết sao? Yes. I don't think you will go fast, but you might get stages where you are. Because once you live it, like, it just doesn't go away. I think. It goes away. Okay, it goes away. Cái gì mà không tu nó sẽ mất. It's just like this. Okay, in principle, okay, let me give you this analogy for your reference, để cho vì cái gì mà cái ví dụ cho quý vị hiểu nó dễ hiểu hơn. Okay, it's like riding an elevator, giống như đi thang máy vậy đó. Do I have your attention? Oh, very good. 7 more minutes, so no more questions. I'm kidding. Okay, it's like riding an elevator. Okay, your elevator can get to floor 7, floor 70. Như quý vị là đi tới cái lầu thứ 70. Okay, that's the analogy of the seventh samadhi. That's it. Okay. Giống như tương tự như là tới được cái thất định. Okay. You can ride up there. This is where you've been practicing. You reach to the floor 70. Cái vị tới được cái tầng lớp 70 rồi. So far so good. Okay. So your meditation practice is like this. It's like riding an elevator. Thành cái thiền cái gì nó giống như đi cái thang máy vậy. So you go from ground floor to 70. Okay. That's what happens at your skill level. Trình độ cái gì như vậy. Okay. So as you practice, you can reach either the floors number 10, number 25, number 35 to floor 70.
quý vị có thể tới cái tầng thứ 70 hoặc tầng 30, tầng 25. It's your choice, right? That's you choose to go to floor 70. You press a button. You press number 35, then you press 22, right? Thang máy thì bấm cái số rồi tới vào cái tầng 70 hoặc là tầng 25 này, right? That's what China is about. You have that control. Quý vị có được cái sự lựa chọn đó. What if you stop practicing chant? Quý vị nếu mà không luyện thiền nữa, what happens is that now you lose your ability, your memory of how to get to floor 70. You only press 69 or 60. Tự động quý vị nhớ. That's how you lose it because you forgot. It's not actually quite forget. Thực ra không phải là quên. Because they come and obstruct you. Tới nó chặn quý vị lại. They say, somehow in your mind, your thought, before you practicing, okay, you remember something called 70. There's a number 70. Okay? Now you don't practice and all of a sudden the 70 you lose, you don't remember anymore. You only remember 65. Okay? That's what happens to you. Because they come and they actually suppress you. They say, you only remember the 65, to 60, to 45 over time. Okay, cái gì nó thiệt ra sự thật là cái gì khi mà tu tới trình độ đó rồi đó mà không chịu tu mà không có tu đúng đó, thì nó tới nó cản trở cái óc cái vị, khiến cái vị quên cái cảnh giới đó, theo tự động nó mới bị tuột từ từ. I know that because remember my first student, he's regressing. Nhưng tại vì viết đó là tại vì học trò đầu tiên thầy cái vị nhớ không? Ông đang tuột luôn. He's regressing right now. He doesn't even know. He thinks he's at the same level. He says, I meditate in order to attain peace and bliss. I'm getting peace and not peace. Excuse me. Peace and bliss. I'm still getting it. So what's the point? I'm happy already. Cái ông này, cái bình học trò của thầy đó, ông nói là ông thiền để ông muốn cái an lạc. Ông mỗi lần thì ông tìm cái an lạc. Every time he meditates, he seeks peace and bliss. Cầu cái an lạc. Okay? And so, as he regresses, okay, he practices it by himself now, tu một mình thôi. Okay? Thì bắt đầu tuột. Okay? Because he lacks the proper fundamentals. Thiếu cái căn bản. Đang tuột. So, every time he meditates, he still experiences peace and bliss, right? But at lower level, that's all. Thành ông bị tuột mặc dầu là đang một lần thiền, đang được cái an lạc, nhưng cái an lạc nó thấp hơn mà không biết. And that comes in the mental illness. They manipulate you and you don't know. Cái đó là bằng chứng cho quý vị biết là những cái tâm bình nó giật dây quý vị không biết được. Okay. How can you tell us? I'm coming to you. There are two more questions. I'm coming to you. The nature of your mind is that these thoughts arise. Cái tâm quý vị đó, nó khởi lên tư tưởng đều, right? Your thoughts arise in you, right? As far as I know. Yes? Okay. How can you tell which one is true, which one is not? Which one is yours, which one is not yours? Sao quý vị biết cái nào là của quý vị, cái nào là không phải của quý vị? How do you know that? How do you not know I give you that thought? Làm sao quý vị không biết cái thầy cho quý vị cái tư tưởng đó? For example, the chant master, quý vị thiền sư, we meditate with you and we have the skills to make you feel very peaceful and blissful. Chúng tôi có những cái khả năng, có những cái trình độ, qua một trình độ nào đó có khả năng giúp quý vị thấy rất là an lạc. It comes from us, not from you. By the way, we don't do that. Don't worry. It's a free class, that's why we don't do it. I'm kidding. Okay? Chúng tôi làm những cái chuyện như vậy. Okay. That's the wrong way to teach chant. We don't do that. Because it makes you addicted to it.
Tại tôi làm như vậy là tôi khiến cái vị tham cái an lạc đó. Yes. So you cannot tell which thought is yours, which one is not yours, and that's a problem with mental illness. Cái đó là cái bệnh thần kinh, tâm bệnh nó khó vì vậy, tại vì những tư tưởng nó khởi lên, quý vị không biết cái nào là của mình, cái nào là không phải của mình. So if the depression ghost says, feel bad, you believe it. You say, you're right. Yeah, I'm not feeling well. I don't feel like getting up. I don't want to get out of bed. I don't want to see anyone. I want to hide. I don't want to talk to anyone. Just leave me alone. You know, I want to quit my job. Okay? They manipulate you. They plant these thoughts in you, and you don't know. You think it's true. And that's a nature. That's why meditation helps. Thành ra cái thiền nó rất quan trọng. Because meditation will eventually help you recognize those things. Thiền nó giúp quý vị nhận ra được cái đó. And that's how you teach people to deal with mental illness. You cannot use medication. You cannot talk. You have to teach them how to recognize those thoughts and not believe them. Đừng có tin. Okay? They have to meditate. Họ phải thiền. Okay? I have two questions. Okay? I'm good. Okay, now I have two. She's done. Yes. My students have been meditating for about 3 months, and at the beginning of the year, I had some students that couldn't sit still. Like one in my 6th grade, he was always walking around, he didn't study, he didn't focus on anything. Now he's a completely different child. He loves meditating. Mm-hmm. He does, and he's the one that told me that now he notices things more, and he can focus. So much more confident, and he's like the first one done, and he's teaching my other students now too. And I have some other students that are in the same, and some are actually in the special ed program and diagnosed with ADHD. And I can see the difference in both their self-control, discipline, and academics. Yeah. So that's Wonderful. Good news. You did a good job. Congratulations. That's very good. Thanksgiving break this week, and my homework for them was to meditate 1 hour each day and to write a reflection. You have to show me how you do it with your students. I sure can use your skills. Because my students don't meditate an hour a day. I know that. That's wonderful. It's great news. You know why it happened? You know why it happened? Because of you. If you teach meditation, you have to have the samadhi power so that they believe you. See, for example, today, most of my talk today, most of you believe them, right? Right? Yeah. It's samadhi power. Okay, because everyone has a shield. Unless, like, if you're at the same level, you're gonna break through the shield. So when you teach people, you have to break through their natural self-defense. So that's a similar thing as they generate thoughts in you, and you don't know. Okay. So anyway, it's a lot more involved than you think. So my point here is that I want to encourage you. You're doing a good job, and you need to keep it up. You need to meditate more yourself, because the more skilled you are, okay, the greater your students will benefit from you. The children are like sponges; they absorb everything from you. Okay, so you know
the reason that the children who had such a tremendous turnaround is because you're able to convince them to give it a good try. Okay, that's wonderful. Good job. Okay, keep it up, huh? Because your student level attainment is constrained by yours. So you want them to improve more, you have to improve more yourself. You have to get higher level before you can get them, bring them up. Okay? By the way, your level is limited by the level of your teacher. Cái trình độ thiền quý vị nó bị hạn chế bởi cái trình độ thiền của người thầy của quý vị. Do you realize that? You're constrained by my level right now. So if I want to teach you, I need to continue to improve myself to make sure that I help you along as well. Okay? So far, so good? Okay, yes? What's the correct way to meditate? Correct way to meditate? The proper way to meditate. Have you learned meditation before? Do we need to learn from ground zero, or we need to make some adjustments? I feel like I know some long time ago, but I'm not sure if I've been doing it correctly now. Where did you learn how to meditate? Which schools? From another temple. Which one? What did they teach you? Sit like this, and then do this. Okay, yeah. And then you like This is Buddhist meditation or no? Buddhist meditation. And they teach you Om? Yeah. Do they tell you to sit by a river? No. It's much better to sit by a river. I'm kidding. It's from Herman Hesse, that novel, remember? You should see the people back there. You know, that lady back there, or the monk back there, that nun back there, or the monk back there. They can show you the fundamentals of Chan. You should have no problems. Okay. Learning those things. Căn bản thiền. Basically, Chan, the traditional Chan, we teach Chan, is still very traditional. We throw a test at you right away. Cái thiền chúng tôi dạy cái gì nó giống như đời xưa vậy đó. We teach you about posture, dạy cái gì bằng cái tư thế. And most people would be scared and run away. That's how we keep our food bill a lot lower. Cái gì thì bắt ngồi kiết già. So we encourage people we teach about full lotus, and that's very tough. Okay, and traditionally in the Chan temples, you go in and you're supposed to cross your legs and sit there, and you dare move, we beat the heck out of you, and that's how we tested, the Chan students. Okay, Ngày xưa nó cái thiền tông dạy thiền hung lắm. Cái vị ngồi là phải xếp ngồi yên, ngồi xếp bằng nhúc nhích là quýnh. Okay, so the posture is important. I encourage all of you to try to get into half lotus and full lotus. Quý vị nên ngồi bán già với kiết già. Do not be afraid of the pain. Đừng có sợ đau. The pain is very good for you. Cái đau nó rất, because that pain helps heal your illness. When you meditate, quý vị đang thiền, and you experience pain và đang bị đau đớn, that actually is providing healing to your body. Cái đau đớn lúc quý vị đang thiền đó đang chữa bệnh cho quý vị. It's healing your physical illness. Nó đang chữa những cái thân bệnh của quý vị.
Remember, we don't want to waste your time, quý vị. Tôi không muốn phí thời giờ quý vị đâu. Trust me. When you cross your legs, you meditate and it aches and feels painful, actually, it's a small price to pay for you to heal your physical illness. Cái chân nó đau, cái lưng nó đau, cái eo nó đau lúc ngồi thiền, đó là cái giá rất là rẻ, rất là nhỏ để mà trả cho, để mình có thể tự trả để cho tự chữa bệnh lấy. The kind of self-healing that medication doctors cannot do for you. Những cái loại chữa bệnh này mà không thể bác sĩ nào không thể chữa được quý vị. Just like the story I told you about my student. You know, she had to sit for 10 hours before it went away. Another 2 days in order to get rid of the majority of the root cause. Okay? And if she doesn't do that, no one else can help her. Không làm mà similar with mental illness, giống như cái tâm bệnh như vậy đó. Okay? We can help you overcome them temporarily. Chúng tôi có thể giúp quý vị hạn chế cái hoạt động nó tạm thời thôi. But you the one who has to deal with them 24 hours a day. Quý vị phải là học cách để mà đối phó với nó. Tại nó sẽ tấn công quý vị 24 giờ một ngày. They attack you 24 hours a day. That's the way it is. That's why it's very difficult to deal with. Thật nó khó đối phó. Okay. The difficulty is that if physical ailment, you can go and see tests, and doctor can show you, oh, you have a liver problem, you have a heart problem, and all those things. Mental illness, there's no such tests. It's impossible to detect them. Okay. Thành ra cái thân bệnh nó còn dễ, tại quý vị có những cái test quý vị thấy được. Còn cái tâm bệnh đó, quý vị không khám phá tụi nó được, nó rất là khó. Okay. And again, in progress towards the ultimate goal of enlightenment, lúc quý vị đang tiến bộ tới mục tiêu cuối cùng của giác ngộ, you have to acquire wisdom. You have to keep on developing your wisdom. Quý vị muốn tiến bộ phải mở cái khai mở trí tuệ mình. And again, you open your wisdom by learning how to deal with the obstructions, with your problems. Quý vị mở trí tuệ bằng cách học cách giải quyết những cái cản trở của mình, những khó khăn của mình. Okay. Okay, I'm sorry, we went over time. So let's stop here today. And we invite you to go have lunch with us. Nhưng ta hơi quá thì giờ thầy xin lỗi. Mời quý vị đi dùng trưa.